hết oan mà mơ về trời gặp chốn bồng lai đều là hương hoa. Chàng trai xa xứ bao năm vẫn ngóng trông mình bông, dù vạn dặm vẫn hứa trong tim sẽ chẳng quay đầu. Loài hoa đẹp nhất thảo nguyên, bông hoa tốt nhất lãng mà màu đỏ rực của những tình yêu thời còn niên thiếu. Chàng trai cứ thế si mê vẫn ngóng trong hình bóng, nguyện được yêu cho tới mai sau thiên trường địa cương.